làm dâu. Thế rồi cách trở sông cầu, một mình bà ngoại xây cao quét giường. Chiều chiều múc nước dưới mương, tưới giường mà nhớ mà thương con mình. Từ khi rời mái gia đình, đời mẹ như khói đã thành áng mây. Khói rời lửa khói đã bay, sang ngang lỡ chuyến là đi không về. Giường cao lạnh bông trăng quê, tóc bà ngoại bạc mỗi khi nắng tàn. Mười 16 tuổi đã làm dâu thiên hạ, Tân Ngọc Ngà đành qua kiếp làm trâu. Mua khăn tang mẹ ủ kính niềm đau, vì ngoại chết mà không về vuốt mặt. Những người thôn nữ sau khi bước vào ngưỡng cửa làm dâu thì lại vướng nợ với con rồi. Sau khi mang tay quần đồ 4 tháng ngoài, người ta bắt mẹ nằm sấp trên mặt đất khô để đánh mẹ tơi bời, vì mẹ đã lỡ làm bể một cái chén kiệu đời xưa. Sợ con trong bào tay nghẹt thở, mẹ chống đôi cùi chỏ với đôi đầu gối làm ôm chân, để Hưng lấy đòn roi cho đến khi da thịt đen bầm. Dẫu không thương cha con, nhưng mẹ muốn lấy nghĩa để tạo ra tình. Nhưng một cơn sét đánh làm tan đổ hạnh phúc gia đình. Gần ngày Tết, cha con cho mẹ 10 vả lúa lét với chiếc xuồng, rồi đuổi mẹ về quê ngoại. Bồng con mẹ bước xuống thuyền, tay bơi tay tát nước, tay bồng miệng ru. Ồ ơi, vì giàu tình bầu muốn thôi, bầu dèo tiếng dữ để thôi vợ nhà. Sau khi trở về quê ngoại, vườn cáo xưa chỉ còn sót lại một cây cao lão mà thôi. Phải chăng đây là hình ảnh của ngoại con? Ngoại con đã chết nhưng còn để lại mấy trăm cây cao hương bà điểm nằm bên cạnh mồ của ngoại. Từ đây mẹ với con tác mương lên liếp, trồng cao dông bên gốc cao già, để gầy dừng